xài được. Lưỡi đằng này mà sắp tiền đi mua được. Về chặt chặt cắt nó cuốn lưỡi luôn, tương bể lưỡi luôn. Lưỡi của mấy ông gì mà xài được. Người ta sắp tiền đi mua bộ lưỡi cũng mấy trăm ngàn. Không được. Ôi, mấy trăm ngàn thì làm sao ăn thua được. Thì có gì. Bọn em bán một bộ lưỡi này 1,5 triệu em chặt thoải mái. Không.